Pháp luật Việt Nam phối hợp cùng Công ty Cổ phần Bảo trợ Truyền thông Pháp luật tổ chức liên hoan tiếng hát Đại Ngàn toàn quốc lần thứ nhất. Cuộc thi dành cho các đối tượng trên mọi miền đất nước để tìm ra những tài năng âm nhạc nhằm chuyển tải hình ảnh con người, vùng đất Tây Nguyên qua tiếng hát, đồng thời kêu gọi xây dựng tình đoàn kết và các chương trình xã hội thiện nguyện. Ban giám khảo liên hoan là những nghệ sĩ nổi tiếng và uy tín với dòng nhạc Tây Nguyên như nhạc sĩ Nguyễn Cường, nghệ sĩ nhân dân Đại tá Rơ Trang Phiên, nhạc sĩ Ngọc Tường, nghệ sĩ ưu tú Đình Nghĩ, nghệ sĩ ưu tú Chu Thị Thúy Hà, nghệ sĩ ưu tú Võ Cường, ca sĩ Sue Black cùng nhiều nghệ sĩ khác. Đến nay, ban tổ chức đã nhận được đơn đăng ký dự thi của hàng ngàn thí sinh trên mọi miền Tổ quốc. Ban tổ chức xin trân trọng giới thiệu tiếng hát dự thi phòng casting của thí sinh Lê Thanh Mẫn có số báo danh 0175 đến từ tỉnh Đắk Lắk với ca khúc dự thi Nỗi nhớ cao nguyên, sáng tác Tuấn Anh. Xin kính chào ban giám khảo. Mình tên là Lê Thanh Mẫn. Mình đến từ Krông Năng, Đắk Lắk. Hôm nay mình đến với các khúc dự thi, đó là các khúc Nỗi nhớ cao nguyên của nhạc sĩ Tuấn Anh. Rồi đi xa thấy nhớ, nhớ cao nguyên chờ đợi. Mây lan than đài ngàn, con xuôi về đi hoan. Rồi đi xa thấy nhớ, đêm cao nguyên lửa cháy. Đêm âm thanh của rừng, đêm rượu cần men say. Tôi như say tiếng cồng chiêng, tôi như say hương cao nguyên đài ngàn. Tôi như say đất đỏ ba gian, tôi như say đất trời thênh thang. Rồi đêm trăng thức giấc, em cao nguyên giang ơi. Tôi hoan vu cỏ dài, con thú về lang thang. Rồi đi xa thấy nhớ, nhớ Esu, nhớ Krông Năng.